Hello, everyone. Good afternoon, and thank you for being here with us today. Today, we're having a talk on conceptual art, and some of the questions that we started out when thinking about this talk was, what is conceptual art? Who were the pioneers who were pushing this language further and further? Is it getting it further away from what it was from the beginning, or does it mean that it's opening up other dimensions of how we think and practice conceptual art? What is the relevance of conceptual art today, not just around the world but also in Vietnam? What does it mean when you say you are a conceptual artist, or you're conceptually thinking about art, or conceptually making art? So today we have Alessandra Dias, who holds a master in art and cultural management. She has been working as a cultural manager in Southeast Asia since 2008. And Alessandra has been working on numerous outreach projects in Singapore and Hong Kong and Vietnam and also the States. And it's a pleasure to have you here with us today. I'm going to hand over the mic to you to start the introduction. Thank you. Xin chào tất cả mọi người và rất cảm ơn mọi người hôm nay đã đến dành thời gian buổi chiều thứ Bảy đến tham gia buổi workshop về nghệ thuật ý niệm hay là nghệ thuật vị niệm với cô Alessandra Dias. Thì trước khi bắt đầu buổi workshop thì chúng tôi sẽ chia sẻ với các bạn một số những cái câu hỏi mà để chúng ta thể suy nghĩ đến trước khi chúng ta bắt đầu buổi workshop này. Thì thứ nhất là nghệ thuật ý niệm hay nghệ thuật vị niệm là định nghĩa là gì? Ai là những người tiên phong trong cái phong trào nghệ thuật ý niệm này? Và những cái người tiên phong đó thì họ đã làm gì để thúc đẩy cái ngôn ngữ của nghệ thuật vị niệm, hoặc là đẩy nó đi xa hơn ra khỏi cộng đồng, hoặc là mở ra những cái chân trời mới, những cái cách hiểu mới cho nghệ thuật vị niệm. Và cái sự liên quan của nghệ thuật vị niệm với cái môi trường nghệ thuật ở Việt Nam và môi trường nghệ thuật cũng như nghệ thuật trên thế giới là gì? Những nghệ sĩ thực hành nghệ thuật vị niệm thì họ là những người như thế nào? Họ thực hành nghệ thuật như thế nào? Cái việc mà thực hành nghệ thuật theo suy nghĩ ý niệm, thực hiện theo ý niệm thì nó có những cái đặc điểm như thế nào? Thì tất cả những câu hỏi đó sẽ được trả lời và được thảo luận trong buổi workshop hôm nay với cô Alessandra Dias. Cô có bằng thạc sĩ ở trong ngành quản trị nghệ thuật và văn hóa, có kinh nghiệm làm việc ở trong khu vực Đông Nam Á kể từ năm 2008, và cô đã từng giữ vai trò quản lý văn hóa cho rất nhiều tổ chức ở các nước như là Hồng Kông, Singapore, Mỹ và bây giờ là Việt Nam. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua buổi nói chuyện và buổi workshop với cô Dias. Hello, thank you very much for spending your Saturday afternoon here with us. I have worked with art fairs, art galleries, and lots of non-profit art organizations, and have a lot of contact with the public. And what was very interesting in most of my projects is that people sometimes are afraid of art, especially contemporary art. And conceptual art goes to the top. And when we talk about this talk, we decide that we're going to do an introduction. We're going to try to get the basics and hopefully lead you into be more comfortable in seeing and appreciating these artworks. Rất cảm ơn mọi người hôm nay đã đến tham dự với chúng tôi trong một cái buổi chiều thứ Bảy như thế này. Tôi thì đã có kinh nghiệm làm việc với rất nhiều những cái hội chợ nghệ thuật, những cái gallery cũng như là những tổ chức phi chính phủ mà làm việc liên quan đến nghệ thuật và văn hóa. Trong những cái trải nghiệm của làm việc đối với cộng đồng và những cái tương tác đối với cộng đồng của tôi thì tôi nhận ra một điều khá là thú vị. Đó là rất nhiều người dường như là có một cái nỗi sợ đối với nghệ thuật đương đại, và trong những cái loại hình nghệ thuật đương đại thì mọi người có vẻ là ngại nhất cái loại hình nghệ thuật ý niệm này, bởi vì nó có rất nhiều những cái mà khiến cho người ta khó có thể hiểu được. Vậy thì hôm nay cái buổi này với mục đích là chúng tôi muốn làm một cái buổi hướng dẫn, một cái buổi gọi là nhập môn rất là cơ bản về nghệ thuật ý niệm, và chúng ta sẽ nói về những cái điều cơ bản nhất và trong cái mảng nghệ thuật ý niệm này, để cho mọi người có thể sau cái buổi workshop hôm nay hy vọng là có thể là tiếp cận nghệ thuật ý niệm và tận hưởng nghệ thuật ý niệm một cách dễ dàng hơn và thoải mái hơn.
So we start with, can you hear me? Yeah. So we start with the semantics, with the meaning of the words that we're talking about. First, we start with the word concept. That's an idea that can be made of many elements. It's not just one element. And when we're talking about art, we have two concepts that we use. One is a conceptual perception, and the other are optical perception. So these terms are opposite to each other. And the conceptual perception is a creative idea that comes from imagination. And optical conception would be just an experience that comes from the visual. There's no imagination. Sure that these terms are very a dictionary based, so it's not black and white. But we can think as a conceptual perception as an idea or an intellectual value. And the optical perception, it has to be with beauty and the appreciation of beauty. So just to have an idea and make clear that we know these two concepts. Vậy thì bắt đầu chúng ta sẽ nói về một số những cái thuật ngữ quan trọng ở trong nghệ thuật ý niệm. Đầu tiên là bắt đầu với cái chữ concept, có nghĩa là ý niệm. Vậy thì ý niệm ở đây được làm nên bởi rất nhiều thành tố khác nhau, và có hai cái ý niệm chính mà chúng tôi thường nói đến ở trong nghệ thuật ý niệm hay nghệ thuật đương đại. Thứ nhất là Conceptual Perception, tức là cái sự tiếp nhận hay là cái sự thấu hiểu về mặt ý niệm, về mặt khái niệm. Cái sự thấu hiểu về mặt khái niệm này của người xem hay là người làm thì thường bắt đầu từ những cái ý tưởng sáng tạo ở trong cái đầu óc tưởng tượng của mình, và tức là nó nằm ở trong cái đầu óc tưởng tượng, và nó thường liên quan đến những cái mà nó vĩ mô hay là nó có liên quan đến liên quan đến những cái nó hàn lâm hơn một chút, bắt buộc chúng ta phải suy nghĩ hơn một chút. Cái thứ hai, cái ý niệm thứ hai thì là optical perception, hay còn có thể gọi là cách hiểu hay là tiếp nhận về mặt thị giác. Thì đây đơn thuần chỉ là những cái đơn thuần chỉ là những cái trải nghiệm về mặt thị giác, về những cái chúng ta nhìn thấy, và nó thường liên quan nhiều đến về mặt thẩm mỹ, về mặt cái đẹp nhiều hơn. Vậy thì có hai cái khái niệm chính mà chúng ta cần nhớ, đấy là Conceptual Perception, cái cách hiểu hay là tiếp nhận về mặt ý niệm là liên quan đến những cái suy nghĩ ở trong đầu, và cái Optical Perception là cái trải nghiệm về mặt thị giác, là những cái mà chúng ta nhìn thấy trực tiếp. What is art? I have no intention of answering this question. There's critics and historians and scholars, everyone talks about that. And for centuries, this is a question that's being asked and is still in discussion. But I want to point to two concepts, two points within art. First, my question is, does artwork need to be beautiful? And what's beautiful? What's beauty? What's beautiful for me might not be beautiful for you. Beauty is very subjective and change with time and change with place and culture. So that's something to keep in mind. We usually like and think that's what's beautiful is what we are familiar with. So just one idea. Cái câu hỏi tiếp theo thì nó là một câu hỏi khá là rộng và tôi không có ý định trả lời nó. Câu hỏi này là nghệ thuật là gì? Đây là một câu hỏi mà rất nhiều những người phê bình nghệ thuật và những nhà lịch sử nghệ thuật đã cố gắng trả lời trong nhiều thế kỷ qua. Nhưng mà tôi muốn nói đến một cái ý ở đây chúng ta có thể bàn luận. Đấy là thứ nhất là cái câu hỏi là một cái tác phẩm có cần phải đẹp hay không? Một cái tác phẩm nghệ thuật nó cần phải đẹp hay không? Và chúng ta định nghĩa cái đẹp như thế nào được gọi là một tác phẩm nghệ thuật đẹp? Bởi vì cái đẹp nó là một cái rất là chủ quan, và cái mà đẹp đối với bạn chưa chắc đã là đẹp đối với người khác. Và cái quan niệm về cái đẹp, về thẩm mỹ nó cũng thay đổi tùy theo không gian, thời gian và cấu trúc bối cảnh văn hóa. Và tất cả những cái điều đó thì làm cho chúng ta có thể nói một cách khá là chắc chắn là cái gì đẹp đối với chúng ta thì là cái mà chúng ta cảm thấy quen thuộc, tức là cái mà chúng ta có cái kết nối cùng thì chúng ta có thể cảm thấy nó đẹp. And every artwork we could identify three basic elements. You have the subject, that's what it is, right? What's represented, that not always depicted. So you can have something that's a house, but you can have
an idea or a representation of a house without having a house, right? And then you have the form. The form is what usually in paintings we talk more about. We talk about lines and texture and volume and balance and harmony. So these are elements and principles of art that we usually identify in artworks. More commonly into paintings, but you can identify these artworks in other mediums as well. And at the end, we have the content. That's what we're going to look today, the message of the artwork. Và trong mỗi một tác phẩm nghệ thuật thì chúng ta có 3 cái thành tố chính. Thành tố thứ nhất là subject, tức là cái chủ đề của cái tác phẩm. Chủ đề thì có thể hiểu khá là đơn giản, đấy là cái mà cái tác phẩm nói đến, cái mà tác phẩm đang nói đến là cái gì. Nhưng mà chủ đề thì nó có thể nó cũng có thể là không được biểu hiện rõ, không được thể hiện rõ ràng chẳng hạn. Ví dụ như bạn có thể vẽ bức tranh với một ngôi nhà thì cái ngôi nhà thể là chủ đề bức tranh, nhưng mà cái bức tranh đó cũng được, cái ngôi nhà đó cũng có thể được thể hiện bằng một cái ý niệm khác, mà không nhất thiết phải có hình dạng cụ thể là một ngôi nhà, nhưng bạn vẫn có thể hiểu khi mà nhìn vào tranh thì đấy là bạn đang nhìn một ngôi nhà chẳng hạn. Thì cái thứ nhất đấy là chủ đề. Cái thứ hai là form, thì mình có thể dịch được là hình dáng hoặc là đường nét, tức là những cái rất là về mặt kỹ thuật của một cái tác phẩm. Những cái như là đường nét này, cái chất liệu này, cái độ sâu, độ đậm nhạt, mức độ độ sâu, độ đậm nhạt và cái mức độ cân bằng của ánh sáng, màu sắc ở trong một cái tác phẩm. Nó liên quan rất nhiều đến những cái tiên đề ở trong nghệ thuật, và đặc biệt là dựa trên những cái tiên đề nghệ thuật ở trong tranh vẽ, ở trong hội họa. Nhưng mà bây giờ trong những cái nghệ thuật mới hay nghệ thuật hiện đại thì cũng có những cái tiên đề về những cái đường nét, những cái hình dáng như vậy. Và cuối cùng thì là về mặt nội dung. Thì đây là cái mà chúng ta tập trung vào hôm nay. Cái nội dung của cái tác phẩm đó là gì, cái thông điệp mà nó muốn gửi đến cho mọi người là gì. Thì chúng ta có 3 cái thành tố cần nhớ. Thứ nhất là chủ đề, đường nét, cách thể hiện, và cuối cùng là nội dung. So now bring us to today's topic, conceptual art. Now that we have the basics, we look into the basics. So conceptual art, in a very simple definition, we could say that art that focus on the concept or idea, right? So if we look into that 3 elements, the basic elements, the content is the important part, and the form and the subject are secondary. And these artworks also would have to have a value, a cognitive value. They'll have to have intellectual value. They have to help you to understand something better. Could be a topic, an event, so it needs to have some intellectual component. And you find in definitions also conceptual art being referred as idea art, information art, post-object art. Vậy thì những câu hỏi đã đưa chúng ta đến cái câu hỏi về nghệ thuật ý niệm. Một cái định nghĩa đơn giản nhất mà có thể nói về nghệ thuật ý niệm, đấy là những cái nghệ thuật hay là những tác phẩm nghệ thuật mà tập trung vào khái niệm hoặc là vào chủ đề ý niệm hoặc là ý tưởng. Giống như trong ba cái thành tố chính của một tác phẩm mà lúc nãy chúng ta vừa nói, thì trong nghệ thuật ý niệm thì cái nội dung cũng như là cái thông điệp của tác phẩm sẽ được đặt lên vị trí quan trọng nhất, vị trí chủ yếu, và cái liên quan đến chủ đề hay là cái liên quan đến đường nét, hình thể của nó sẽ ở vị trí thứ yếu hơn. Và một cái đặc điểm nữa của nghệ thuật ý niệm thì nó khơi gợi cho chúng ta một cái câu hỏi hay là những cái sự giác ngộ nhiều hơn về mặt tri thức. Ví dụ như là một cái tác phẩm ý niệm nó phải tạo ra cho chúng ta những cái giá trị về mặt tri thức, gỡ cho chúng ta một câu hỏi nào đó về một cái sự kiện hay là một con người hay là một điều gì đó trong văn hóa lịch sử chẳng hạn. Thì đó là cái thành tố về mặt tri thức, về mặt tư duy của một tác phẩm ý niệm. Đấy cũng chính là lý do mà một tác phẩm ý niệm hay là nghệ thuật ý niệm cũng có thể được gọi là nghệ thuật ý tưởng hay là nghệ thuật thông tin hay là nghệ thuật hậu đồ vật. When we talk about art history, you usually hear the words school, styles, movements.
And that's another gray line. If you see two different definitions of conceptual art movement and two different timelines, they probably would disagree. But art history, it's an evolving issue. So we're going to get one definition that's not definitive. So you might have different timelines, and they might be correct as well, depending which art historian you are referring to. Vậy thì chúng ta nếu mà bây giờ nói đến lịch sử của nghệ thuật hay là lịch sử của nghệ thuật ý niệm, thì khi mà chúng ta nói lịch sử nghệ thuật thì có những cụm từ rất là phổ biến, ví dụ như là một cái trường nghệ thuật nào đó, hay là một cái phong cách nghệ thuật nào đó, hay một trường phái nghệ thuật nào đó chẳng hạn. Vậy thì có thể dễ dàng hiểu được là hai cái trường phái nghệ thuật ý niệm khác nhau ở hai thời điểm khác nhau thì sẽ có những cái định nghĩa khác về nghệ thuật ý niệm nó là như thế nào. Và tất nhiên là với cái bản tính mà luôn luôn thay đổi, luôn luôn phát triển của lịch sử nghệ thuật, thì chúng ta sẽ trong cái thời điểm này chúng ta sẽ có một cái khái niệm của nghệ thuật ý niệm mà nó không gọi là bền vững, và nó sẽ tiếp tục thay đổi. Nhưng mà trong cái thời điểm bây giờ thì đây là những cái về khái niệm nghệ thuật ý niệm mà chúng ta thể hiểu được và nói được với nhau. So, conceptual art movement, it started in New York, and from the mid-60s to mid-70s, artists were producing artworks that have a common style. So that's why we classify them as a movement. And what these artists had in common is that they were reacting to what was the modernism of the time. So they were reacting to the mainstream way into what art had become. They react against art being seen as a commodity. So there was all about consumerism, and there was basically no thinking and no meaningful intention behind the art market. And also, they were questioning the art institutions. Who was saying what was art? Who was validating art? Who was telling people what was worth showing into a gallery or a museum? Who are these people? And what were they saying that was art? So they were reacting to all of that. And they had questions like, what's art? That we also have here. Who define what's art? And what's the role of the artist? And what the audience has to do as well? So these were the main questions that moved these artists to produce what they produce. Vậy thì có cái lịch sử của nghệ thuật ý niệm nó bắt đầu ở thành phố New York từ giữa những năm 60 đến giữa những năm 70. Trong cái thời điểm này thì có rất nhiều nghệ sĩ làm ra những cái tác phẩm với những cái phong cách khá là tương đồng, khá là có những cái điểm giống nhau, và chính vì thế mà những cái tác phẩm nghệ thuật mà họ cùng tạo ra thì được gọi là một cái trường phái nghệ thuật ý niệm. Và tại sao họ lại tạo ra những cái tác phẩm mang cái hơi hướng như vậy? Là bởi vì họ đang đưa ra một cái phản hồi về đối với cái gọi là trường phái nghệ thuật hiện đại lúc đó, ở trong lúc đó được gọi là nghệ thuật hiện đại, và cũng là một cách để họ đưa ra cái phản hồi của mình đối với những cái gọi là nghệ thuật chính thống, hay là nghệ thuật mà chúng ta nhìn thấy rất nhiều trong truyền thông. Và họ chất vấn cái việc mà một cái tác phẩm hay là nghệ thuật được gọi là những cái món hàng, hay là phục vụ cho nhu cầu tiêu dùng, hay là không, và họ băn khoăn là liệu có một cái mục đích, có ý nghĩa nào ở đằng sau việc làm nghệ thuật, và cũng như là việc buôn bán và có một cái thị trường nghệ thuật như vậy hay không. Và đồng thời là họ đặt ra câu hỏi là ai là người quyết định xem tác phẩm hay là cái gì được gọi là nghệ thuật. Ai quyết định xem tác phẩm nào là đẹp hay tác phẩm nào là xứng đáng được trưng bày ở trong một cái gallery hay là trong một cái bảo tàng. Và những cái người mà nắm quyền cầm cân nảy mực này về mặt nghệ thuật thì họ đang nói những gì về nghệ thuật, và chúng ta có nhất thiết là phải nghe theo họ hay không. Và tất nhiên là có những câu hỏi lớn hơn, ví dụ như là nghệ thuật là gì này, ai là người quyết định hay là định nghĩa nghệ thuật này, và cái vai trò của một người nghệ sĩ ở trong cái bối cảnh như vậy là gì, và cuối cùng là vai trò của khán giả. Đây lần đầu tiên là mọi người có nhắc đến khán giả. Vai trò của khán giả trong nghệ thuật là gì?
And just to remember, 1960s, 1970s was a very specific moment in time. It was a turbulent time. You had a lot of protests going out around the world. You had the Vietnam War, Vietnam-American War, depending on your... and you had feminist protests, you have civil rights protests, you have anti-nuclear protests. So there was a lot happening there. So let's have a look what these artists were doing with the art. Và một điều nữa là trong những năm 1960, 1970 cũng là một giai đoạn có rất là nhiều biến động về mặt chính trị trên toàn thế giới. Có rất nhiều cuộc biểu tình nổ ra. Nếu mà chúng ta nhớ thì đó cũng là giai đoạn mà có cuộc chiến tranh ở Việt Nam, mà chúng ta vẫn hay gọi là chiến tranh giữa Việt Nam và Mỹ. Có những cái cuộc biểu tình của những người đấu tranh cho nữ quyền, của những người đấu tranh cho quyền công dân, và của những cuộc biểu tình để chống lại những cuộc biểu tình phản đối việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Thì trong một cái bối cảnh lịch sử như vậy thì chúng ta cần phải nhìn xem là những cái người nghệ sĩ trong bối cảnh đó thì họ đang làm gì, họ đã làm gì và họ tạo ra những cái tác phẩm như thế nào. So if we look into what unified these artworks and these artists, we can get few aspects. Sure that we're not going to go through everything, but just the main aspects of what we call the conceptual art movement. So first of all, art as an idea. That's the basic, is the definition. So the process and the material, it's secondary, sometimes even non-existent, as we'll see some works that don't have material. They have a set of instructions, for example. And was all about to provoke thought, about having the audience to think about what they see. The other important aspect is the medium. And up to that time, when you talk about art, people would think painting or sculpture. And there were two separate mediums. There was nothing that unified them. You either did the painting or you did the sculpture. It was as simple as that. These artists, they start mixing mediums and using mediums that were not traditional to art. So today you come to art events and you take for granted a performance of an installation, but up to that time, there were things that were really seldom used. So these artists start using documentation, maps, films, videos. So they were experimenting with pretty much everything that they could. And what was interesting is that there was a very conscious effort to make these mediums not attractive. So they were looking into not making beauty. Vậy thì chúng ta thể nhìn về cái quá trình phát triển của phong trào hay là trường phái nghệ thuật ý niệm một chút. Vậy thì có những cái mà tất nhiên là có những cái thực hành khác nhau ở trong nghệ thuật ý niệm, nhưng mà cái mà tất cả các nghệ sĩ thực hành nghệ thuật ý niệm cùng đồng ý với nhau trong cái phong trào đó, trong cái trường phái đó, thì họ đồng ý rằng nghệ thuật là một ý tưởng, hay nghệ thuật tồn tại dưới dạng một ý niệm. Và tất nhiên là cái thông điệp của một tác phẩm thì quan trọng hơn là cái hình thức của nó, hay là cái quá trình nó được tạo ra, hay cái chất liệu nó được sử dụng. Và thậm chí đối với một số tác phẩm ý niệm thì cái chất liệu thậm chí là không tồn tại. Có một số cái tác phẩm nghệ thuật ý niệm mà nó chỉ tồn tại như là một cái bản hướng dẫn, một cái danh sách những cái hướng dẫn thôi, chứ thậm chí nó không có hình thù gì mà chúng ta vẫn hay nghĩ về nghệ thuật truyền thống hết. Và cái mục đích của những cái tác phẩm này là để kích thích cho người xem, kích thích cho khán giả đặt ra câu hỏi và có những cái suy nghĩ về những cái nội dung, về những cái thông điệp mà cái tác phẩm nó muốn gửi đến. Nhưng mà sau này thì cái câu hỏi hay là cái cuộc thảo luận về cái chất liệu của một cái, hay là cái phương tiện của một cái tác phẩm ý niệm nó trở nên khá là quan trọng. Bởi vì trong cái giai đoạn, nếu chúng ta nhìn đến cái giai đoạn 1960, 1970 đó, thì có hai cái phương tiện chính để thực hiện tác phẩm nghệ thuật. Thứ nhất là hội họa, thứ hai là điêu khắc.
Và hai cái phương thức này nó không có cái gì liên quan hay là không có cái sự tương tác gì đối với nhau cả. Nhưng mà những nghệ sĩ thực hành nghệ thuật ý niệm thì họ đã tìm cách để pha trộn hai cái phương thức này vào với nhau, sử dụng những cái chất liệu mà nó không truyền thống, nó phá truyền thống. Và ví dụ như là họ bắt đầu sử dụng những cái như là quay lại phim tư liệu để quay lại này, dùng video này, dùng bản đồ hay là dùng những cái thước phim ngắn chẳng hạn để tạo thành một cái tác phẩm nghệ thuật. Tất nhiên là bây giờ trong những không gian nghệ thuật đương đại hiện giờ của chúng ta thì chúng ta coi cái việc mà có một cái buổi biểu diễn hay là có một cái tác phẩm sắp đặt như thế này chẳng hạn làm cái điều rất là hiển nhiên. Nhưng mà trong cái giai đoạn khởi đầu của nghệ thuật ý niệm này thì cái việc đó nó còn rất là hy hữu, còn rất là hạn chế. Và những cái nghệ sĩ lúc đó thì họ phải tìm tất cả mọi cách để họ thử nghiệm và họ thể nghiệm với những cái chất liệu mới, những cái chất liệu mà thông thường không được coi là sử dụng cho nghệ thuật. Và một cái cố gắng nữa của họ đấy là không làm cho những cái tác phẩm nghệ thuật đó trở nên gọi là xinh xắn dễ bán chẳng hạn. Ví dụ như là một cái tác phẩm decor mà ai cũng có thể mua được, thì họ cố gắng đi ra xa khỏi cái hướng tạo ra những cái tác phẩm như vậy. And artists did not necessarily made their artworks in the traditional sense. So they freed themselves of the need to manipulate the material. And they also ask for engagement from the audience. So there were artworks the whole artwork was about people responding to a survey in the gallery. So things were very, very different from what we had seen up to then. Và có một điểm nữa là cái cách thực hành nghệ thuật, cái cách làm ra tác phẩm của những nghệ sĩ lúc đó thì nó cũng phá ra khỏi cái truyền thống. Họ có một số người thì cố gắng không có động chạm hay là can thiệp quá nhiều vào những cái chất liệu mà để cho chất liệu tự nói lên cái ngôn ngữ, cái thông điệp của nó. Hay là có một điểm nữa là tất cả các nghệ sĩ, đa phần các nghệ sĩ thực hành nghệ thuật ý niệm thì tìm cách là tương tác đối với khán giả, tương tác trực tiếp với khán giả, chứ không chỉ là khán giả đứng nhìn một cái bức tranh và thế là hết. Mà thậm chí là có một số những cái tác phẩm nghệ thuật chỉ đơn thuần là khán giả đi vào trong một cái không gian triển lãm và họ điền một cái bản trưng cầu ý kiến, chỉ có vậy thôi. So the period between 1950s and 1970s, we could say that's the period that we had the link between modern and contemporary art. Again, when we talk about timelines, these are very fluid and there will be people that don't agree with these dates. But just to understand the importance of conceptual art, there was one of the most influential movements. It changed completely the way that people were doing art and thinking about art. At the same time, there were other practices happening, like pop art and minimalism. And they are also important. Nothing is just a very close idea, right? Everything is fluid in the thing. But just if you look at these dates, just to have an idea of the timeline, we can say modern art from the 1860s to the 1950s, sorry, and contemporary art from the 60s or 70s to today. And if you see the definition of the words, they both mean art of today. So doesn't matter what time we live in, we always talk about the art of today. The same way that the Renaissance, they will be talking about the art of that day as the art of today, right? But just to have an idea, that was a very important disruption and a very important link within two parts of history. Và vậy thì khi mà chúng ta nhìn vào cái giai đoạn từ 1950, từ những năm 1950 đến những năm 1970, thì đấy là cái giai đoạn mà cái ngoặc nối, cái kết nối giữa nghệ thuật, cái gọi là nghệ thuật hiện đại và cái gọi là nghệ thuật đương đại. Và tất nhiên là bởi vì như chúng ta đã đã nói với nhau lúc nãy là những cái dòng thời gian trong lịch sử nghệ thuật thì nó luôn biến chuyển và nó luôn có một cái sự thay đổi nhất định.
Và nhưng mà cái chúng ta vẫn trong cái dòng lịch sử của nghệ thuật này thì vẫn phải công nhận là cái giai đoạn 1950 đến khoảng 1970 này, khi mà nghệ thuật ý niệm và nghệ thuật những cái dòng nghệ thuật đương đại khác bắt đầu xuất hiện, thì nó tạo ra một cái hiệu ứng đối với đám đông công chúng nghệ thuật. Nó thay đổi cái cách người ta làm nghệ thuật, cũng như là cách người ta nhìn và người ta tận hưởng và người ta hiểu nghệ thuật. Bên cạnh cái trường phái nghệ thuật ý niệm thì nó còn những trường phái nghệ thuật khác cũng phát triển song song cùng với nó và tương tác với nó, ví dụ như là nghệ thuật tối giản minimalism, hay là nghệ thuật pop art mà có Andy Warhol. Nhưng mà và tất cả những cái dòng nghệ thuật này thì nó đều rất là mở và nó tương tác lẫn với nhau và nó tạo ra những cái dòng thời gian rất là khác biệt. Nhưng mà và để chúng ta chốt với nhau lại ở đây thì nhìn lên trên cái bảng này thì cái giai đoạn mà chúng ta gọi là nghệ thuật hiện đại, đánh dấu là nghệ thuật hiện đại bây giờ là từ những năm 1860 những năm 1950, và cái giai đoạn đánh dấu của nghệ thuật gọi là đương đại thì là từ 1960 đến 1970. Ở Việt Nam hay ở rất nhiều nơi thì vẫn có những cái tranh cãi về thế nào là cái khác biệt giữa nghệ thuật hiện đại và nghệ thuật đương đại là như thế nào. Nhưng mà chúng ta đồng ý với nhau thì đương đại là cái mà nghệ thuật đang diễn ra bây giờ, và chúng ta khi mà nói về nghệ thuật đương đại thì chúng ta nói về những cái hiện đang xảy ra ngay trong cái bối cảnh hiện tại của chúng ta bây giờ. Art history is not linear, so we have to think as a cyclical event. So there's not one day we turn off a light and modernism is finished, the other day conceptual art's here, and then we turn off the lights. Not like that, right? So we had people doing things that were different from the modernism, from the paintings and the sculptures a long time ago. And I'm sure that you all have seen this, right? The fountain. So Marcel Duchamp, he was a French-American artist. People usually link him to the Dada. There was a movement in the early 1900s. And he is very famous for the red maids. So he was he was questioning the role of the art and the role of the artist. And he thought that if you put your signature on that, it's art. If an artist put a signature on a piece, on a urinal in the case, or other object, it becomes art. He was really controversial, and he tried to show this in a conventional art exhibition, and he was refused. That's not surprising. And what's interesting is that he talking about if the artist's sign would be art, he did not sign his name. He signed as Mut. There's a lot of theories about what means, but he was definitely the joke was on him, right? And và vậy thì chúng ta hiểu là cái nghệ thuật, cái lịch sử nghệ thuật thì nó không đi theo một đường tuyến tính, nó không theo một đường thẳng, và nó đi thành những cái đường vòng như thế này. Không phải là chúng ta đến hết giai đoạn nghệ thuật hiện đại, chúng ta tắt đèn rồi chúng ta chuyển qua giai đoạn nghệ thuật đương đại và nó tiếp diễn thành một đường thẳng như vậy, mà nó là những cái móc, những cái gạch nối, những cái móc nối qua những cái trong tương tác, những cái qua những cái giai đoạn thời kỳ với nhau. Và nhưng mà những cái nghệ sĩ mà đã làm những cái đã có những cái thực hành khác so với cái gọi là nghệ thuật hiện đại mà chúng ta vẫn nhìn này, ví dụ là tranh vẽ hay là điêu khắc, thì họ đã làm những cái việc này từ rất lâu rồi. Chắc hẳn là mọi người đã đã nhìn thấy cái tác phẩm Bồn Tiểu này của Marcel Duchamp, là một nghệ sĩ người Pháp và Mỹ, người Mỹ gốc Pháp. Thì ông có cái liên quan đến cái trường phái nghệ thuật Dada rất là rộng lớn, và bắt đầu từ những năm đầu những năm đầu 1900. Và ông thì nổi tiếng đối với những cái tác phẩm mà sử dụng những cái chất liệu và những cái dụng cụ có sẵn, gọi là nghệ thuật có sẵn. Và cái mục đích của ông làm những cái tác phẩm như vậy là để ông chất vấn về cái vai trò của nghệ thuật cũng như là vai trò của người nghệ sĩ. Ông đưa ra cái lời phát biểu là nếu một người nghệ sĩ để cái bút ký của mình, cái chữ ký của mình lên trên một cái vật bất kỳ nào đó thì cái vật đó biến thành một cái tác phẩm.
thì cái điều đó có đúng hay không. Và ví dụ như trong cái tác phẩm Bồn Tiểu này chẳng hạn, và ông đã cố gắng đưa cái tác phẩm Bồn Tiểu này vào trong một cái buổi triển lãm ở một cái gallery, và tất nhiên là ông bị từ chối, cũng không ngạc nhiên cho lắm. Và vậy thì ông đặt ra thêm một câu hỏi nữa rằng cái gì ở trong cái tác phẩm đó nó là một tác phẩm nghệ thuật, nó là cái bản thân cái Bồn Tiểu đó, hay là cái chữ ký của người nghệ sĩ. Cái chữ ký của người nghệ sĩ bây giờ có được coi là nghệ thuật hay không. Và ông thậm chí còn không dùng tên thật của mình, ông dùng cái chữ Ermut là một cái tên mà ông tự đặt ra. Và vậy thì nó đặt ra rất nhiều câu hỏi về vai trò của nghệ sĩ cũng như là của cái tác phẩm. Another influential artist that was ahead of his time was Robert Rauschenberg. And this is one of my favorite artworks of him. What he did, he approached another artist, the Dutch-American Willem de Kooning, that was an abstract expressionist. He was a painter. And he asked for one of his drawings. And initially, de Kooning didn't want to give him the drawing. And when he told what he was going to do, he was basically going to erase the drawing of another artist. I actually heard that he had to buy the drawing, but that's controversial. What happened is that de Kooning gave or sold him a artwork that had so much material on that, had ink, charcoal, crayon, so was very hard to erase. So it took Robert Rauschenberg almost 2 months to erase the work. And if you walk into the museum, it's in the San Francisco Museum now, the only thing that can tell you what it is the little sign. This is a photo of the original signing that's saying this is a erased de Kooning drawing, and his name and the year. So it was a very interesting approach, and was ahead of what we call the Conceptual Art Movement. Một cái nghệ sĩ Ý có thể nói là đi trước thời đại ở trong cái giai đoạn của ông ta mà tôi cũng khá là thích. Thì đấy là một nghệ sĩ người Pháp có tên là Robert Rauschenberg. Thì cái tác phẩm nổi tiếng nhất của ông như chúng ta nhìn thấy ở trên hình, đấy là ông tiếp cận một cái người vẽ tranh, một cái người họa sĩ vẽ tranh người Hà Lan tên là de Kooning. Thì ông này đến gặp ông de Kooning này, thì ông de Kooning là một cái người vẽ tranh trừu tượng cũng như là tranh nghệ thuật thể hiện nghệ thuật nghệ thuật biểu hiện. Thì ông đến gặp cái người họa sĩ này và hỏi rằng tôi có thể xin một bức tranh của ông, và sau đấy tôi xóa tất cả những cái gì mà ông đã vẽ. Và tất nhiên là de Kooning thì lúc đầu là không đồng ý, và có rất nhiều những cái giai thoại về cái cuộc trò chuyện này. Thì có người bảo là ông này rốt cuộc phải mua cái bức tranh của de Kooning để được quyền xóa tất cả những cái thứ ở trên cái bức tranh đó. Nhưng mà cái đấy thì chúng ta không chắc chắn. Nhưng mà cái chúng ta chắc chắn thì cái bức tranh gốc của de Kooning có rất nhiều những cái chất liệu khác nhau ở trên đó. Ví dụ như là mực này, về than chì, cũng như là sau đấy, và ông còn dùng cả sáp màu nữa. Và mất rất nhiều thời gian cho Rauschenberg để mà ông có thể hoàn toàn tẩy xóa tất cả những cái chất liệu đó khỏi cái bề mặt tranh của de Kooning. Và thì đến với tôi thì đây là một cái tác phẩm, một cái nghệ sĩ cũng như là một cái tác phẩm khá là đặc biệt, và nó đi trước cái thời đại của nó, và nó là một trong những cái nhịp dẫn đến cái nghệ thuật ý niệm bây giờ. Cái tác phẩm này thì hiện nằm ở trong bảo tàng nghệ thuật của San Francisco, và như chúng ta nhìn thấy thì cái duy nhất mà có thể nhắc nhở mọi người đến xem rằng đây là tác phẩm của Rauschenberg là cái biển tên. Ở trên đấy thì có ghi là Rauschenberg đã xóa đi tác phẩm của de Kooning và ghi cái năm mà ông ấy xóa cái tác phẩm đấy. So these are just two of the people that influenced the movement. Let's now have a look at some of the artists that we usually associate with the conceptual art movement. I just picked some of them. Doesn't mean that the others are not important. Just to give you an illustration. Saul Lewitt. So it's important to mention his name because he was fundamental on the naming of the movement. He wrote an article in 1967 for Art Forum magazine
where he called the paragraphs of conceptual art. And he had another article, sentences on conceptual art as well. And he tried to define what conceptual art is. About the mind, not the eyes, not the beauty. And so some people classify him as a minimalist. That was another movement that was happening at the time that was about stripping the art from anything that was not necessary. But he always reassured that he was a conceptual artist. And I have a very good friend that worked with him a few times, and he's known for these wall drawings. So wall drawings were very elaborated panels or murals that had a set of instruction, and they were very complicated. They seemed very simple, but my friend said that they would work for about 40 days, a team of 4 assistants, and he will be the maestro, like guiding the group into the execution of these wall drawings. They were, when you go to museums, sometimes you have just the draft, like the first one. So some museums have the piece and they have the instructions and they have the diagram, but they chose not to execute. This is the work. This is the work. The execution is just a next step. For him, the concept was the work. Chúng ta đã nói đến 2 cái người nghệ sĩ mà có cái tầm ảnh hưởng rất là lớn ở trong vai trò nghệ thuật, trong trường phái nghệ thuật ý niệm. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ nói đến những cái nghệ sĩ khác mà thường được nhắc đến nhiều hơn ở trong cái trường phái nghệ thuật ý niệm này. Thì thứ nhất là nghệ sĩ Saul Lewis, thì ông là một cái người đặt nền móng cho cái việc đặt tên cho cái trường phái nghệ thuật ý niệm. Trong một cái bài viết cho một tờ tạp chí nghệ thuật vào năm 1967 thì ông đã dùng cái cụm từ nghệ thuật ý niệm ở trong cái bài viết của mình và cố gắng giải nghĩa cũng như là phân tích cái nghệ thuật ý niệm xem nó là gì. Cũng giống như cái chúng ta đã nói, ví dụ như tập trung vào đầu óc, vào những cái liên quan đến tri thức hơn là về cái đơn thuần thị giác và cái đơn thuần thẩm mỹ. Một số người thì coi ông là một cái nghệ sĩ tối giản của cái dòng của cái trường phái nghệ thuật tối giản, là cái trường phái nghệ thuật mà nó lấy đi tất cả những cái gì thừa thãi hay là không cần thiết để lại cái căn bản, cái căn nguyên của nghệ thuật mà thôi. Nhưng mà ông thì luôn luôn khẳng định rằng mình là một nghệ sĩ thực hành nghệ thuật ý niệm. Và những cái tác phẩm của ông thường làm thì là những cái bức tranh tường, cái khổ nó rất là lớn và rất là chi tiết. Ví dụ như mình có thể nhìn ở trên hình này, và ông luôn có những cái bản hướng dẫn rất là chi tiết với những cái người hỗ trợ, những cái người trợ lý cùng làm việc với ông để tạo ra những cái bức tranh tường đó. Tôi có một người bạn mà làm việc cùng với Saul Lewis, và với một cái bức tranh như vậy thì nó mất khoảng 40 ngày và cùng với 4 cái người trợ lý. Và Saul Lewis thì sẽ đóng vai trò là cái người thầy và cái người hướng dẫn cho tất cả những cái người trợ lý này xem là họ cần phải làm gì, họ cần phải đặt màu như nào, họ vẽ như nào thì để làm ra được một cái bức tranh tường như vậy. Trong một số bảo tàng thì họ không trưng bày cái tác phẩm mà đã xong, mà họ chỉ trưng bày đơn thuần là cái bản phác, cái bản hình diagram của nó và cái bộ hướng dẫn mà Saul Lewis đã đưa cho những cái người trợ lý của mình. Vậy thì lý do tại sao lại chỉ trưng bày cái bản phác đó? Bởi vì với ông ấy thì cái việc thực hành và cái tác phẩm cuối cùng nó không quan trọng, mà cái quan trọng nhất là cái ý tưởng của ông khi mà ông làm, mà ông nghĩ ra cái cách thực hành đó, và những cái công sức về mặt tư duy mà ông đổ vào trong tác phẩm. Thì với ông cái đó mới là cái tác phẩm nghệ thuật, còn cái sản phẩm ra cuối cùng thì nó không quan trọng. Chính vì thế mà ông cũng không đặt tay vào làm nó, mà ông chỉ đơn thuần là đưa ra cái bản hướng dẫn mà thôi. Cái bản hướng dẫn thì nó có cái vai trò quan trọng hơn là cái tác phẩm. Another important member of the Conceptual Art Movement, Joseph Kosuth, and this is one of the most iconic works of the movement. It's you see in pretty much every single book that talks about conceptual art. So what he did, he had 3 parts in one artwork. He had a physical chair, he had a life-size photo of a chair, and then he had a photocopy of a definition, a dictionary definition of what is a chair.
what a chair is. So he was playing, first of all, with language. There was something that the conceptual artist did a lot. And second, with the idea, which one is the real, which one is the ideal, right? Which one is the right chair there? What's interesting, there was after exhibition, they had to store this work. And apparently, the museum, in the case, did not have a conceptual art department. So they didn't know what to do with this artwork. So apparently, and this is just an anecdote, I don't know if it's true or not. Apparently, they had to split. So they put the chair in the design department, they put the photo in the photography, and they put the definition into the library. So really, if this is true, he really achieved his objective, that was to challenge what was art by then. Một cái nghệ sĩ nữa cũng rất là nổi tiếng ở trong phong trào nghệ thuật ý niệm thì là Joseph Kosuth. Cái tác phẩm mà mọi người nhìn thấy ở trên hình này thì là một cái tác phẩm rất là mang tính biểu tượng cho cái phong trào này, và bất cứ một cuốn sách nào mà nói về nghệ thuật ý niệm thì đều sử dụng cái hình ảnh này của Kosuth. Trong cái tác phẩm này thì ông có 3 phần. Cái phần thứ nhất là một cái ghế, mà chúng ta dùng hàng ngày thôi. Cái thứ hai là một cái bức ảnh chụp cái kích thước đúng của cái ghế đấy. Và thứ ba là cái phần chữ đó thì là một cái định nghĩa lấy từ trong từ điển về cái ghế, nó định nghĩa cái ghế là gì bằng ngôn ngữ. Vậy thì ở đây ông chơi đùa với rất nhiều những cái thành tố, ví dụ như chơi đùa với ngôn ngữ này, chơi đùa với những cái ý tưởng. Vậy thì cái nào trong số cái này là thật, cái nào trong số cái này được coi là một cái tác phẩm, hay là cái nào trong số cái này là một cái ghế lý tưởng? Chúng ta coi cái ghế lý tưởng là gì, chúng ta coi một cái vật lý tưởng là gì. Và có một câu chuyện khá là hài hước khi mà cái bảo tàng này họ muốn, khi mà đã hết cái thời gian triển lãm và họ cần phải cất những cái tác phẩm này đi, thì họ không biết cất như thế nào cả. Tại vì lúc đấy thì họ không có một cái ban chuyên để cho những cái tác phẩm nghệ thuật ý niệm. Thế là họ phải tách cái tác phẩm này ra làm 3 phần. Cái ghế thật thì đi vào trong ban thiết kế, cái tấm ảnh thì đi vào trong ban nhiếp ảnh, và cái định nghĩa bằng chữ thì được đi vào trong thư viện. Và nếu mà cái việc này thực sự nó đã xảy ra thì Kosuth đã đạt được cái mục đích ông mong muốn, là ông đã thử thách cái cách vận hành của một cái bảo tàng và cách một cái bảo tàng trưng bày những cái tác phẩm nghệ thuật cũng như là định nghĩa tác phẩm nghệ thuật. The last artist that I want to show you is Lawrence Weiner. He quit painting, and his practice since 1968 or after 68 was basically writing proposals of artworks in books or on the walls of gallery. Here you have an exhibition that he did in Chicago, and with some definitions of the artwork. But what I want to point for you, it's a very interesting quote that he say, once you know about a work of mine, you own it. There's no way I can climb into somebody's head and remove it. So I find very interesting because this summarized the way that conceptualists saw the audience. They saw as a very important part of the artwork. Nghệ sĩ cuối cùng mà tôi muốn nói đến là Lawrence Weiner. Thì ông là trước năm 1968 thì ông là một họa sĩ, nhưng mà sau đấy thì ông dừng cái việc sáng tác tranh, và ông quay qua viết những cái đề xuất cho những cái tác phẩm. Ông viết rất nhiều đề xuất về những cái tác phẩm, ví dụ như nó được làm thế nào hay là nó được trưng bày như thế nào. Viết những cái đề xuất đó và ông in nó ở trong những cái quyển sách, hay là trưng bày nó ở trong bảo tàng, trong bảo tàng hay là những cái phòng trưng bày tranh. Thì đây là một cái hình ảnh ở trong một cái bảo tàng ở Chicago. Thì có một cái câu nói khá là thú vị của ông là khi mà bạn đã biết về một cái tác phẩm của tôi thì bạn sở hữu nó rồi, và không có cách nào mà tôi có thể chui vào trong đầu bạn và bứng nó ra hay là tách nó ra khỏi cái cách hiểu của bạn được. Và nó nói rất nhiều về cái gọi là cái cách mà khán giả tiếp nhận những cái tác phẩm đó, và mỗi người thì có một cái cách nhìn riêng, một cái cách hiểu riêng về tác phẩm nghệ thuật. There was a revival into conceptual art in the 80s, especially in the UK, but unfortunately we don't have time to talk about that. But after that, you had, in the 90s, you had a lot of exhibitions and retrospectives. And I want to show you 3 of the main ones.
So the two first exhibitions, the first one in Paris and the second one in LA, if you see, they were just listing American and European artists. So the question is like, so no one else, nowhere else was doing conceptual art? So this is a question that we usually, if you're reading a book, there's no mention. Sometimes they mention some Japanese artists, but they were based in the US. Until the 1999-2000, when a much larger exhibition in both the number of artists and the period that conveyed, that was set in 3 venues in the US. And then we start seeing that, yeah, you see Australia, New Zealand, and China, and Southeast Asia. So there were conceptual practices around the other places. But unfortunately, they have not been considered by the mainstream art historians and critics. So what happened after? Vậy thì chúng ta nói một chút đến cái lịch sử trưng bày, những cái lịch sử triển lãm của nghệ thuật ý niệm. Thì vào những năm 90 thì sau khi mà những cái phong trào nghệ thuật ý niệm nó đã bắt đầu đến cái đỉnh của nó và nó bắt đầu tiếp diễn, thì có rất nhiều những cái triển lãm mà chúng ta gọi là triển lãm hồi tưởng, những cái triển lãm hồi tưởng lại, dùng lại những cái tác phẩm hay là nói lại về những cái nghệ sĩ mà đã sáng tác trong cái phong trào này trước đó. Có cái cuộc triển lãm lớn nhất là 2 cuộc triển lãm lớn nhất và nổi tiếng nhất thì là một cái ở Paris và một cái ở Los Angeles. Nhưng mà có một điều ở trong những cái triển lãm này thì chỉ đơn thuần có những cái tác phẩm của những nghệ sĩ đến từ châu Âu hay là châu Mỹ. Vậy thì một câu hỏi tiếp tục được đặt ra là vậy thì những cái nơi khác trên thế giới chẳng lẽ không có ai thực hành nghệ thuật ý niệm hay sao? Và chỉ đến khi có một số nghệ sĩ Nhật Bản được nhắc đến ở trong những cái 2 cái triển lãm lớn đó, nhưng mà đó là những cái nghệ sĩ thực hành ở nước Mỹ luôn. Vậy thì họ cũng coi như họ là công dân của Mỹ. Vậy thì cái câu hỏi đó chỉ được trả lời khi mà một thời gian sau này, khi mà có một cái cuộc triển lãm khác ở 3 cái địa điểm rất là lớn ở Mỹ, và những cái cuộc triển lãm này thì nó tập trung vào một số lượng họa sĩ nghệ sĩ lớn hơn, cũng như là những cái khu vực khác và những cái khoảng thời gian khác trong cái lịch sử nghệ thuật. Và lúc đó thì chúng ta bắt đầu nhìn thấy những cái người nghệ sĩ từ Úc, từ New Zealand, từ Trung Quốc, từ những nơi khác ở trong Đông Nam Á. Và mọi người bắt đầu nhận ra là những cái nơi này, những cái khu vực khác này họ cũng có những cái thực hành nghệ thuật ý niệm của riêng họ. Nhưng mà đáng tiếc là những cái thực hành nghệ thuật ý niệm đó lại không được những cái người, những cái nhà sử gia nghệ thuật họ chính được coi là chính thống, và ít được nhắc đến hơn cho đến tận cái thời điểm lúc đó. Và vậy thì chúng ta lại tiếp tục nói đến cái câu hỏi, vậy thì cái nghệ thuật ý niệm này nó có bị bao bọc bởi một cái khu vực nào hay không, và nó có xảy ra ở nhiều nơi khác nhau liên tiếp cùng với nhau, đúng không? There's a big push in the last decade or so to not talk about art history, but art histories in the plural. So especially if you live where we live, that's considered the fringe from the mainstream Euro-American art criticism. So there's a look for local histories, and there's a look for how artists have been developing artworks that were conceptual, but maybe not exactly exploring the same themes, and also not using the same materials. So in Asia, and especially in Southeast Asia, that's what I want to talk more about, there's a look for the use of local materials and local narratives and local vernacular, so everything that makes sense for us. And for many years, this was not considered a art practice that was worth including in the art history of the West. Và sau đó thì có những cái thúc đẩy rất là lớn từ cộng đồng nghệ thuật trong những cái thập kỷ sau đó, để định nghĩa lại lịch sử nghệ thuật không phải như là một cái gì đấy đơn tính, một cái gì đấy chỉ có một dạng duy nhất, mà nó có là đa tính, nó có rất nhiều những cái khu vực, những cái vùng miền, những cách hiểu, những cái cách hình dung khác nhau về lịch sử nghệ thuật. Và
thay vì là nghĩ về nghệ thuật, lịch sử nghệ thuật chỉ đơn thuần là bắt nguồn từ châu Âu hay là châu Mỹ và đặc biệt là nói chung là bắt nguồn từ phương Tây. Vậy thì bắt đầu có những cái cách tiếp cận về lịch sử nghệ thuật mà nhìn đến những cái khu vực, nó nhìn về những cái đặc thù của từng khu vực khác nhau và nhìn đến cái lịch sử địa phương và cái cách mà lịch sử địa phương nó tương tác và nó ảnh hưởng lên lịch sử nghệ thuật của địa phương đó. Cái điều này có ý nghĩa gì đối với vai trò nghệ thuật ý niệm? Thì về nghệ thuật ý niệm, nếu mà trong một cái đặc khu như vậy, một cái vị trí địa lý như vậy thì chắc chắn là nó sẽ không tương tác hay là nó không suy nghĩ đến những cái chủ đề hay là những cái vấn đề mà giống như là ở phương Tây, hay là nó cũng không sử dụng những cái chất liệu giống như của phương Tây. Vậy thì đặc biệt là trong khu vực châu Á thì luôn luôn có những cái nhà nghiên cứu hay là những cái nhà lịch sử nghệ thuật thì luôn tìm cách để khám phá những cái chất liệu địa phương hay là những cái chuyện kể hay là những cái phương ngữ mà được sử dụng ở trong khu vực châu Á để mà sau đó được cho vào trong nghệ thuật ý niệm ở khu vực châu Á. Nhưng mà đối với cái nghệ thuật ý niệm ở phương Tây hay là cái lịch sử nghệ thuật ở phương Tây thì những cái phát hiện ở những cái khu vực này hay là những cái lịch sử của những cái khu vực này thì vẫn không được coi lúc đó thì vẫn không được coi là một phần chính thống của phát triển của nghệ thuật ý niệm, đặc biệt là đối với phương Tây. So in Southeast Asia, there were some pioneers doing what we call conceptual art or using conceptualism. I prefer using this word because then you do not associate with the movement. So there were conceptualist artworks and artists in Southeast Asia in the 60s. But we see really the boom in what is contemporary art now happen in the 80s. And it's not a coincidence. That was also a very turbulent time for Southeast Asia. So you had most countries were going through political and economic reforms, and you had the Asian crisis in the 90s. So it's very interesting. That's when you have artists looking to express themselves and to talk about different themes, right? And themes are very broad. I list some of the themes that you can find. Nationalism and sexuality, inequality, sure, political, social themes, but that's not a conclusive list at all. Vậy thì với khu vực Đông Nam Á thì từ những năm 60 thì đã bắt đầu có những nghệ sĩ tiên phong mà sử dụng cái gọi là trường phái hay là cái cách hiểu về hay là cái hướng ý niệm hóa ở trong những cái tác phẩm của mình. Nhưng mà cái phát triển mạnh mẽ nhất của nghệ thuật ý niệm thì là vào những năm 80, và nó cũng không phải là vô tình mà cái sự phát triển của nghệ thuật ý niệm rơi vào cái thời điểm đó. Nếu mà chúng ta nghĩ về những năm 80 thì đó là một cái khoảng thời gian có rất nhiều biến động và rất nhiều những cái bạo lực xảy ra ở trong khu vực Đông Nam Á, những cái thay đổi về bộ máy chính trị cũng như là kinh tế, những cái cuộc khủng hoảng những năm 90 ở khu vực châu Á. Và chính vì thế những cái bối cảnh lịch sử, bối cảnh chính trị, bối cảnh văn hóa đó khiến cho các nghệ sĩ khiến cho các nghệ sĩ tìm những cái cách khác mà để thể hiện, hay là để thể hiện bản thân họ, hay thể hiện những cái cách mà họ hiểu về những cái chủ đề hay những cái ý tưởng mà họ đang gặp phải. Ví dụ như là tinh thần quốc gia dân tộc, những cái suy tư về mặt tính dục, hay là những cái về bất công ở trong xã hội chẳng hạn, thì tất cả những cái đó nó tìm đường ra ở trong nghệ thuật ý niệm ở trong khu vực Đông Nam Á. So let's look into some works. Monty Mbuma was a Thai artist, and he was one of the pioneers of conceptualism in Southeast Asia. He lived in Paris, but most of his practice he did late in life here. And this is a work that I had the pleasure to see, not this exactly one. And these works have been installed many times in different places. And what the work is basically a set of instructions, and the museum go and install. So this work is very interesting because it really uses all the senses, or most of the senses, that you could use in an artwork. So you can enter the artwork, you can smell the artwork. There's a combination of herbs, so if you enter the first day that they install can be overwhelming.
And the shape of this artwork reminds you of pagodas. He was a very, or stupas. He was a very serious Buddhist. Buddhism has impacting his artwork. So this is an artwork that you use a lot of senses. You can imagine the noise that the bells would do. And he calls this artwork for the mind and the soul. Bây giờ chúng ta nói một chút về những cái nghệ sĩ mà tiên phong ở trong phong trào nghệ thuật ý niệm ở Đông Nam Á. Montiel Bunma thì là một cái người nghệ sĩ người Thái, và ông đóng vai trò rất quan trọng trong việc tiên phong cho nghệ thuật ý niệm không chỉ ở Thái Lan mà trong khu vực Đông Nam Á nữa. Cái tác phẩm này thì nó khi mà cái tác phẩm này thì nó chỉ khi mà nó đến và được sắp đặt ở các triển lãm thì nó đơn thuần chỉ là một cái hướng dẫn mà thôi. Ông ấy đưa cho các cái bảo tàng một cái hướng dẫn và các cái bảo tàng cứ theo hướng dẫn đó mà sắp xếp những cái vật dụng hay là những cái chất liệu này lại và tạo thành cái tác phẩm đó, và nó đã được sắp đặt ở rất là nhiều bảo tàng. Một cái tác phẩm này thì nó kích thích rất nhiều những cái giác quan, tất cả những cái giác quan của người đến xem. Ví dụ như là bạn hoàn toàn thể đi vào trong cái tác phẩm này, và ở trong những cái tác phẩm này thì có ông ấy để những cái hương trầm hay là những cái hương liệu, và nó có những cái mùi và chúng ta thể ngửi được khi mà bước vào bên trong. Và cái ngày đầu tiên khi mà nó vừa mới được sắp đặt thì cái mùi nó rất là nồng, thậm chí là rất mạnh đối với nhiều người. Và còn có cả chuông ở trong này nữa, thì tai chúng ta thể nghe được tiếng chuông. Và và cái hình thù của cái tác phẩm này nó được tự dựa theo hình những cái bảo tháp, bởi vì Montiel thì là một người theo đạo Phật, và cái Phật giáo, những cái tư tưởng Phật giáo thì ảnh hưởng lên cái sáng tác và cái thực hành của ông rất là mạnh. Và ông gọi đây là cái tác phẩm mà vừa cho thị giác mà vừa cho tâm hồn. The meaning of this artwork depends on your background. If you've never been to a herbalist or a Chinese medicine, and some say, you probably will not get the work as well as someone that has been to the place and had experienced the mix of smells that you have on a herbalist. Và cái cách mà mọi người hiểu hay là tiếp nhận cái tác phẩm này thì nó cũng rất phụ thuộc vào cái trải nghiệm cá nhân của họ. Ví dụ như một người mà chưa bao giờ đi vào một cái tiệm thuốc bắc hay là một cái nơi mà bán những cái hương liệu của Trung Quốc chẳng hạn, thì rất khó mà để cảm nhận được những cái mùi nồng như vậy và những cái mùi nó đan xen với nhau ở trong cái tác phẩm như là một người đã từng đi vào đó rồi. Another Thai artist, just a coincidence, I really enjoyed this work. Suchi has also done this work many times. So there are versions of this work in Japan, Singapore, Australia. But the first time that he set this work, he set on the streets of Bangkok, just opposite to the Democracy Monument. And what the work is 14, the first version, 14 hand-carved school desks that he found on an antique or second-hand shop. And he carved the desks with images that refer to periods of the Thai history that you usually don't find in the books. Một cái người nghệ sĩ từ Thái Lan nữa mà tôi muốn nói đến là Suchi Kunavichayanot, thì là một ông, cái tác phẩm này của ông thì đã được thực hiện rất nhiều lần và nó đã được trưng bày ở rất nhiều nơi khác nhau như là Nhật Bản, Singapore hay là Australia. Nhưng mà cái lần đầu tiên mà ông sắp đặt cái tác phẩm này thì nó ở trên những cái đường phố của Bangkok và đối diện với cái monument là tượng đài độc lập tự do ở Bangkok. Và cái tác phẩm này thì bao gồm 14 cái bàn học sinh bằng gỗ mà ông tìm thấy ở trong những cái tiệm bán đồ cổ. Và trên cái mặt bàn thì ông khắc những cái hình vẽ tái hiện lại những cái khoảng thời gian của lịch sử Thái mà không được dạy ở trong lịch sử chính quy. So the visitors are invited to sit on the chairs and get pieces of paper and charcoal or pencil and make rubbings against these carvings. So in a sense, the visitor is invited to rewrite the history,
to make books and put the facts that are not in the books into some sort of paper. So he questioned who writes the history and who decides what it is history, what's not. So it's a very interesting, because he said that when he sat in Bangkok, and he did 2 times in Bangkok, he had young school kids coming and really saying that they couldn't believe that things that happened maybe 10, 15 years before, they were completely forgotten in the official narratives. Những cái người đến thăm những cái tác phẩm này thì được mời ngồi xuống những cái bàn này và họ được đưa cho những cái tờ giấy và những cái miếng bút chì. Sau đấy thì họ sẽ mài lên trên, để cái tờ giấy lên và mài để cái hình ảnh của những cái sự kiện lịch sử đó nó tái hiện lại trên mặt giấy. Và đó như là một cái cách mà để cái người nghệ sĩ này cùng với những cái người tham gia thì họ ghi lại lịch sử, họ viết lại lịch sử. Viết lại về những cái lịch sử mà không được nói đến ở trong sách giáo khoa của Thái Lan hay là nhắc đến trong cái lịch sử chính thống của Thái Lan. Và qua đó thì ông đưa ra câu hỏi là ai là người viết nên lịch sử, ai là người quyết định xem cái gì được cho vào hay là cái gì sẽ được bỏ ra trong cái dòng lịch sử chính thống. Và trong một lần triển lãm cái tác phẩm này ở đường phố Bangkok thì ông mời ông có đưa những cái học sinh rất là nhỏ tuổi đến và các em cũng vẽ những cái bức hình như vậy. Thì ông nhận ra một điều là những em này không hề biết đến những cái sự kiện lịch sử đó, mặc dù nó mới chỉ xảy ra có khoảng 10 hay là 15 năm trước thôi, nhưng mà nó đã bị xóa hoàn toàn khỏi cái lịch sử chính thống mà được giảng dạy ở trong trường học của Thái Lan. Filipino husband and wife, Alfredo and Isabel Aquilazan. They live in Australia, but they have a big practice here in Southeast Asia. And this works called Wings, installation that they first did in 2009. And when you enter, I had also the chance to see this work. They were beautiful. So it's one thing that you question. Yeah, it's really, conceptualism needs to be unattractive. I don't think so, but you can make up your mind. But some works are beautiful, even in the different materials. But what's interesting about this work, when you walk, it's just a beautiful, ethereal wings. And then when you get close, you realize that they're made of flip-flops, of rubber slippers. And when you get to know a little bit about the work, you learn that they were actually collected from prisons in Singapore, from the jail in Singapore, from the inmates. They donate their old slippers. Some of them had even the numbers that refer to the registration number. Hai người nghệ sĩ đây là một cặp vợ chồng là Alfredo và Isabel Aquilazan, thì là họ có những cái thực hành chủ yếu thì ở vùng Đông Nam Á, và đây là một cái tác phẩm của họ làm năm 2009 mà tôi đã có cơ hội được xem. Nó tên là Wings, là những đôi cánh. Và thoạt nhìn thì nó là từ xa nó là một cái tác phẩm rất là đẹp, nó là những cái đôi cánh thiên sứ và nó gần như là trôi nổi lơ lửng ở trong không gian vậy. Nhưng mà khi mà chúng ta lại gần thì mọi người nhận ra là những cái đôi cánh này được làm từ những cái đôi dép tông, và những cái đôi dép làm bằng cao su rất là rẻ tiền. Và một cái điều nữa là những cái đôi dép này thì được thu nhặt tích cóp lại từ những cái nhà tù ở Singapore. Đây là những cái đôi dép mà những cái tù nhân ở trong nhà tù Singapore họ đã đi, và sau đấy thì những cái người nghệ sĩ này họ thu thập lại những cái dép đó và họ kết cấu thành cái hình cái đôi cánh này. Vậy thì nó đặt ra rất nhiều câu hỏi, ví dụ như cái đẹp, cái thẩm mỹ ở trong một cái tác phẩm là như thế nào. And last artist that we want to have a look, it's FX Hasono. FX is definitely a pioneer of the conceptualism. He has some very strong and important works that he did in the 70s and 80s, but some of them are a little bit graphic, so I got something a little nicer to show here. FX was born in Indonesia, but in 1966 he had to change his name. He was from a Chinese background. He had to drop his Chinese name, and for about 3 decades, our practices that were related to the Chinese culture
were not allowed in Indonesia. So you could not have a lion dance, you could not practice calligraphy, you could not speak or teach Mandarin. Cái nghệ sĩ tiếp theo thì là FX Hosono. Thì ông có những cái tác phẩm rất là mạnh và nó đầy cái tính khiêu khích vào những năm khoảng 70 và 80. Nhưng mà cái tác phẩm này thì tôi chọn tôi đã chọn để trưng bày cho mọi người. Thì một chút về tiểu sử của Hosono thì vào năm 1966 thì ông phải đổi tên họ của mình. Gốc gác của ông thì là người Trung Quốc, nhưng mà ông đã phải đổi cái tên đó bởi vì những cái biến động về chính trị ở trong Indonesia. Và trong 3 cái thập kỷ sau khi mà ông phải làm cái việc đổi tên đó thì tất cả những cái thực hành văn hóa, tập tục văn hóa mà liên quan đến Trung Quốc thì bị cấm ở Indonesia. Ví dụ như là không ai được phép múa lân này, không ai được phép thực hành thư pháp, và cái việc giảng dạy chữ Hán thì bị cấm hoàn toàn ở Indonesia. So this is an installation, and you see a chair, a table, and paper, Chinese ink on paper all around the floor, where he was writing his Chinese name. So he was rewriting the erased. So he was, you can go on YouTube and see, it's about 15 minutes, the performance that was also shown on these 2 screens. So he would painfully write his name in Chinese and get down and organize this around him. So it's a political piece, yes, but it's also a piece that talks about identity, because that's something personal of him rescuing not his but his family's roots as well. Và trong cái tác phẩm sắp đặt này chúng ta nhìn thấy một cái bàn ghế, và ở dưới đất xếp thành về những cái hình vuông gần như là viên gạch với nhau thì là những cái tờ giấy, và trên đó thì Hosono đã viết tên ông bằng tiếng Trung trong cái Hán tự và viết bằng mực tàu. Và cả cái tác phẩm trình diễn này thì nó diễn ra trong vòng 15 phút, khi mà ông rất là khổ sở viết lại những cái tên của mình trong Hán tự và sắp đặt nó ở trên sàn xung quanh mình như vậy. Mọi người có thể xem cái trình diễn này trên YouTube nếu mọi người muốn. Và nó là với ông thì cái việc mà viết lại tên mình cũng như là viết lại những cái thứ mà đã bị tẩy xóa đi ở trong lịch sử thì nó là một cái hành động mang tính chính trị rất là cao, nhưng mà nó đồng thời cũng nói về cái danh tính của ông và cái gốc gác gia đình của ông nữa, những cái thứ mà ông không được phép nói đến hay là đã bị xóa ra khỏi cái tiềm thức của những cái người công dân ở Indo chẳng hạn. So is it difficult? It is, right? So conceptual art needs information. It's a work that plays with the intellect, with the mind. So there are 2 different currents when you talk about art appreciation. Some people think that no, you should not give any information about artwork. The artwork belongs to the audience. The audience can make up whatever interpretation they want. The second current says no. Even if the audience is important, it's essential for conceptual art to understand conceptual art that you get information about the artwork. Vậy thì cái việc mà để hiểu hay là để phân tích hay là để tận hưởng những cái tác phẩm nghệ thuật ý niệm này thì nó mất công và nó cũng khó khăn, và nó cần những cái thông tin bên lề, những cái thông tin bản lề để có thể hiểu được một cái tác phẩm ý niệm. Vậy thì có 2 cái luồng tư duy, 2 cái luồng ý kiến ở trong cái việc mà trong cái việc mà tiếp nhận hay là tận hưởng những cái tác phẩm nghệ thuật ý niệm. Thì cái luồng ý kiến thứ nhất thì cho rằng chúng ta không cần để cái thông tin gì cạnh cái tác phẩm đấy cả, chỉ đơn thuần là để cho khán giả tự xem nó, tự hiểu nó theo cách của họ và cái tác phẩm trở thành của khán giả. Nhưng mà cái luồng ý kiến thứ hai thì cho rằng không, cái bản chất của nghệ thuật ý niệm nó là cái thông điệp và cái thông tin mà nó đưa ra. Vậy thì cần phải có những cái thông tin đó để cho khán giả có thể hiểu được hơn về cái tác phẩm đó.
Vậy thì tất nhiên là cái ý kiến đó thì hai cái luồng ý kiến đó thì tùy xem mọi người quyết định xem là mình sẽ chọn cái hướng đi như thế nào. I believe that the more information you have about artwork, the more layers of meaning you will get. So that it is my belief. But you should not, and I'm guilty of that. Sometimes I walk into a museum or gallery, I go straight into the wall text. And you read before you look, right? Sometimes you just want to go quick. But we should be a little bit more patient. Bản thân tôi thì tin rằng nếu mà chúng ta có nhiều thông tin hơn thì chúng ta thể bóc tách được những cái tầng lớp dày hơn của một cái tác phẩm nghệ thuật. Nhưng mà tất nhiên là chúng ta cũng không nên làm cái việc là khi đi vào một cái phòng triển lãm thì đi ngay ra cái chỗ có chữ để đọc. Cái việc đấy thì nó hơi đốt cháy giai đoạn một chút, và tôi nghĩ là chúng ta cần phải kiên nhẫn hơn một chút đối với những cái tác phẩm nghệ thuật. So basic steps of art appreciation, and these you could apply to any style of artwork. It's just steps that you should do to make sure that you don't go too quick into conclusions. So first you look, right? Sometimes you follow a tour in a museum and they don't give you time to look at the artwork. You just get all that information, and so you immediately start making conclusions without having time to actually think about what you're looking. So first time you look at the materials, look at the color, look at the style, look how is it within the room. And then take time to relate to your personal experience. Have you seen this before? It's something that's around you. What does it mean in the everyday, right? What does it look like? So think about your own experience. Then you get to the point that you look for information. So you get to all texts, you get to lots of museums these days, they have Wi-Fi, you can go and access the website, talk to the gallery sitters. If you come here to the factory, there's always people that will help you get information. There's an iPad there near to that work. So just do as much reading as you can. Then, and this reading can be about the historical context, can be about the social, can be the artist itself, the name of the artwork can tell you a lot of things. And then you stop and put this all together and make your own interpretation. You take home what you think that it is the meaning of the work, without worrying if it's not something that matches exactly what's on the wall. Your opinion, it's important, because how you react is so personal, and that's how you gain another level of interesting in that artwork. Và vậy thì chúng ta có thể đồng ý với nhau là một trong những cái bước cơ bản khi mà chúng ta đi vào và tận hưởng hay là tiếp nhận những cái tác phẩm nghệ thuật, bất luận là nghệ thuật ý niệm hay là một loại hình nghệ thuật nào, thì chúng ta có thể trước tiên chúng ta dành thời gian để nhìn ngắm cái tác phẩm đó, thực sự là đắm mình vào trong cái tác phẩm đấy và nghĩ về những cái và đôi khi thì những cái bảo tàng thì họ muốn đốt cháy giai đoạn, đâm ra vừa mới đi vào một cái là họ đưa rất nhiều thông tin, đưa cho những cái tờ giấy, những cái chữ để đọc mà họ không dành thời gian để cho những cái người xem được phép nhìn tác phẩm. Vậy thì và cái hệ quả của cái việc đó là mọi người chỉ đi theo đúng những cái gì mà cái bảo tàng nó đã nói mà thôi, như sách giáo khoa vậy, đóng dập khuôn, và không có suy nghĩ ra ngoài hay là suy nghĩ về những cái gì mà bản thân mình tự nghĩ, bản thân mình tự hiểu. Vậy thì cái việc chúng ta thể làm là chúng ta nhìn một cái tác phẩm, chúng ta nhìn những cái gì? Chúng ta nhìn cái chất liệu của tác phẩm, chúng ta nhìn cái phong cách của cái tác phẩm đó, chúng ta nhìn cái vị trí của nó được sắp đặt ở trong bảo tàng như thế nào, cái vị trí nó có cái ý nghĩa quan trọng gì không, và sau đó chúng ta liên kết nó lại, nối nó lại đối với cái trải nghiệm cá nhân của mình. Có thể là bạn đã nhìn thấy cái tác phẩm này ở đâu rồi, hay là nhìn thấy một cái tác phẩm có cái phong cách hay cái chất liệu tương tự như vậy chẳng hạn. Bạn nghĩ nó nghĩa là gì? Bạn nghĩ rằng nó trông giống như là cái gì chẳng hạn?
nghĩ về những cái rất là riêng cho mình, và sau đấy thì mới đi để tìm thêm thông tin để đọc. Thông tin thì luôn luôn có rất là nhiều ở trong các bảo tàng hay là trong các phòng tranh bây giờ, thì luôn có những cái tờ thông tin phát ra, hay là có wifi để mọi người có thể lên và search và tìm cái thông tin ở trên đó, hay là thậm chí là hỏi những cái người ngồi trông bảo tàng hay là ngồi trông gallery, thì họ cũng sẽ sẵn sàng vui lòng để giúp đỡ mọi người trong việc tìm hiểu thông tin. Thông tin có thể là về cái giai đoạn, cái tính lịch sử của cái tác phẩm đó nó được làm ra trong với cái suy nghĩ về cái bối cảnh lịch sử như thế nào, một cái tác phẩm hay là cái bối cảnh xã hội của nó, hay là thông tin nền về cái người nghệ sĩ đó, hay là thông tin về những cái tác phẩm, về chính cái tác phẩm đó chẳng hạn. Tất cả những cái đó thì nó cho bạn thêm những cái nguyên liệu để bạn cho vào cái gọi là cái cách hiểu của bạn về cái tác phẩm đó. Và cái mà bạn mang về thì là cái mà bạn hiểu được, cái mà bạn rút ra được từ tác phẩm, chứ không phải là những cái gì mà cái bảo tàng nó nói cho bạn, hay là những cái người ở trong phòng tranh nó nói cho bạn biết. Bởi vì cái ý tưởng của bạn, cái cách hiểu của bạn nó quan trọng, và nó hoàn toàn bình thường nếu mà nó không giống như cái cách hiểu của cái bảo tàng. Some people say that there's no right, there's no wrong when you talk about contemporary art. This is not true. I cannot come and say this table is made of paper, because I can see that's made of wood. So there's some questions that there's wrong, but regarding interpretation, there's no wrong. So you can really use your personal experience. And what I invite you to do now, if you have time, or maybe you come back, is to look into the works that we have here, right? And look, relate, learn, think, and enjoy. Có một số người thì nói rằng ở trong nghệ thuật đương đại thì không có cái gì gọi là đúng, cái gì gọi là sai. Tôi không đồng ý với điều này. Ví dụ như là chúng ta nhìn vào cái bàn này chẳng hạn, thì chúng ta không thể nào nói là cái bàn này làm bằng giấy, bởi vì cái vật liệu của nó là làm bằng gỗ, không thể nào mà nói như thế được. Nhưng mà nếu mà chúng ta nói về những cái về cách hiểu hay là những cách chiêm nghiệm một cái tác phẩm, thì không có cách nào gọi là sai hết. Và cái mà tôi muốn mọi người muốn mời mọi người làm bây giờ là nhìn vào cái tác phẩm, nó đang ở ngay sau lưng chúng ta đấy. Thì nhìn vào nó, liên kết với nó, nghĩ về những cái mà nó khiến nó khơi gợi ra ở trong mọi người, tìm hiểu về nó, và sau đấy thì cảm nhận nó theo cách của mình. You really need to get close to this work to fully appreciate. It's a beautiful piece in my opinion. And I'm not going to give away, I want you to do some work today, some homework. But it is a work that you really have to get close by. Do not touch unless it's specified. You never touch artwork, right? So this is one of the works that I suggest you to spend some time looking and trying to go through that process. Đây là một cái tác phẩm theo ý kiến của tôi thì nó là tác phẩm rất là đẹp, nhưng mà nó đòi hỏi mọi người phải tiến lại gần nó hơn và quan sát nó thật là kỹ. Đừng chạm vào tác phẩm, trừ khi bạn được nói là cho phép được chạm vào tác phẩm, thì không bao giờ chạm vào cái tác phẩm. Và tôi sẽ không nói cái gì thêm về cái tác phẩm này, bởi vì tôi muốn tất cả mọi người ở đây thì có cái cơ hội mà thực hành những cái bước mà chúng ta vừa nói lúc nãy. Thực sự nhìn ngắm cái tác phẩm đấy, và sau đấy thì mới tìm hiểu thêm thông tin về nó và rút ra được một cái gì đó về cái tác phẩm đấy cho chính mình. The next work that's upstairs here, if you just go to the end of that corridor, this is the opposite. You have two figures that look close by, but this is an installation. So the works individually, they have meaning, but the way that they are put together, there's another layer of meaning. So just try to do the same thing. Look individually in the pieces and try to make sense of the whole installation. And actually the exhibition starts here, so we can look to this room first and then go to the end. Hai cái tác phẩm này thì nằm ở cuối cái hành lang ở trên tầng lầu 2. Nó là hai cái tác phẩm này là một cái tác phẩm sắp đặt, đâm ra là chúng ta hãy nghĩ đến cái cách mà tại sao nó được đặt ở những cái vị trí như vậy, cái khoảng cách giữa hai cái tác phẩm này nó có cái ý nghĩa gì hay không. Và cái triển lãm này thực ra thì là bắt đầu từ cái phòng lớn ở trên này, đâm ra mọi người thể bắt đầu từ đây và đi suốt về phía đằng sau, và để có thể có một cái nhìn nó tổng quát hơn về cái triển lãm ở trên lầu. Some of you might be still asking, but is it art? So just to conclude, I like to put my view on that. I think that
art is produced because someone has something to say. And a quote that I absolutely adore by an American artist and writer: art is the attention we pay to the holiness of the word. So I hope that I gave you some answers and hopefully a lot of questions that you take home. Because if you come to a talk and you don't go home with a lot of questions, it's probably not worth, right? Have a lovely evening. Thank you so much. Vậy thì cái lời cuối cùng mà tôi muốn nói với mọi người, vậy thì quay lại câu hỏi, nó có phải nghệ thuật hay không? Vậy thì tôi xin phép được đưa ra cái định nghĩa cá nhân của mình về nghệ thuật. Nghệ thuật nó xuất hiện khi mà một người nghệ sĩ có điều gì đó muốn nói. Nó là một cái thông điệp của một người nghệ sĩ. Và có một cái câu nói của Guy Davenport, là một người nghệ sĩ cũng như là một cây viết mà người Mỹ mà tôi rất ưa thích. Thì nghệ thuật là cái sự chú ý, cái sự nhập tâm của chúng ta và cái sự viên mãn tròn vẹn của thế giới. Vậy thì cái đó là cái câu quote mà chúng tôi sẽ dừng cái buổi nói chuyện ngày hôm nay, và hy vọng là mọi người đã giải quyết được một số những cái khúc mắc nào đó của mọi người, nhưng mà đồng thời cũng tạo cho mọi người thêm nhiều câu hỏi hơn nữa. Tại vì một cái buổi workshop nói chuyện mà không gợi cho mọi người câu hỏi được gì cả thì nó cũng không thành công theo ý của tôi. Và rất cảm ơn mọi người đến tham dự. We actually have some time. So if anybody has any question, now is the time to ask. Nếu mà ai có Q&A thì ai có câu hỏi thì bây giờ chúng ta có một chút thời gian. Hi. Yeah, first of all, thank you so much for the amazing presentation about conceptual art. But just to have a quick questions. So in the case of the big names in conceptual art, like Ai Weiwei or Damien Hirst or Yves Klein, matter of fact, they all link with one thing that I realize is controversy. So most of like the big, like the most famous artwork, like conceptual artworks, are all controversial. So do every conceptual artwork always has to be controversial to be really like giving the awareness to the audience? And how do artists like using controversy to like making a reaction to the audience? Yeah. Translate that real quick. Rất cảm ơn cái buổi thuyết trình rất là hay của cô. Tôi có một câu hỏi là khi mà chúng ta nói đến những cái tên tuổi lớn ở trong nghệ thuật ý niệm như là Ai Weiwei hay là Damien Hirst, thì tất cả những cái tác phẩm của họ đều gắn với những một cái tính là cái tính gây tranh luận, những cái tính gây tranh cãi. Và những cái tác phẩm nổi tiếng trong nghệ thuật ý niệm thì đều là những cái tác phẩm gây ra rất nhiều tranh cãi ở trong cộng đồng. Vậy thì tôi muốn hỏi là tất cả để một cái tác phẩm nghệ thuật ý niệm được coi là thành công hay là có liên quan đến công chúng thì nó có cần phải gây tranh cãi hay không? Và cái việc mà cái tính gây tranh cãi của nó có tạo ra cái giá trị cho cái tác phẩm đó hay không? Và cái công chúng thì có thể tiếp nhận hay là sử dụng cái tính gây tranh cãi đó như thế nào trong cái việc hiểu về cái tác phẩm của họ? It's a great question. In Genesis, the conceptual art movement was controversial, and most artists at the time, they were setting to be controversial. They were really pushing the limits into medium and themes and all the other aspects. I don't think that a conceptual artwork has to be controversial, but it is something that you find in most of them. Ai Weiwei, yes, he made of controversy, and I wish we had more time. There was this wonderful map of China with the formula, the baby formula. That was amazing work. That it is controversy, maybe not. Maybe just telling a message that for the mainstream might be a controversy, but maybe giving voice to people that will not have the voice. So controversy depends on who you're looking at, right? But yeah, they are not works to match your couch
I think that because the base of being intellectual exercise makes you to push some kind of message. So I think that most works are controversial, but does not need to be controversial. Cảm ơn cái câu hỏi của bạn. Cái phong trào nghệ thuật ý niệm thì nó được tạo ra ở trong cái bối cảnh của những cái gây tranh cãi, những cái biến động như vậy. Đâm ra là những cái nghệ sĩ mà họ trưởng thành và họ phát triển nghệ thuật của mình ở trong cái phong trào nghệ thuật ý niệm đó thì họ đều là những cái người mà có những cái phát ngôn hay là những cái suy nghĩ, những cái thông điệp sẽ gây tranh cãi cho cộng đồng và cho những cái nghệ thuật gọi là nghệ thuật đại chúng. Nhưng mà vậy thì một cái tác phẩm có nghệ thuật ý niệm có cần phải gây tranh cãi hay không? Thì theo ý kiến của tôi là không. Nhưng mà đa phần những tác phẩm nghệ thuật ý niệm, bởi vì cái bản chất mà đánh động cái tư duy và nó khiến cho mọi người phải đặt câu hỏi, khiến cho mọi người phải tự chất vấn lại những cái mà mình trước kia đã nghĩ và đã coi là thật, thì nó sẽ luôn tạo ra tranh cãi. Cái bản chất, bởi vì chính cái bản chất đánh động tư duy của nó sẽ khiến cho cái tác phẩm nó được tiếp nhận như là một cái gây tranh cãi. Ví dụ như với Ai Weiwei thì ông ấy đã từng có một cái tác phẩm là một cái bức một cái tấm bản đồ của Trung Quốc mà tạo ra bởi những cái bịch sữa hộp, và nó có thể là nó có được coi là chơi tranh cãi không thì tất nhiên là tùy với người xem hoặc là tùy với những cái nghệ sĩ mà chúng ta đang nói đến. Nhưng mà một lần nữa thì cái ý kiến chủ quan của tôi là nghệ thuật ý niệm nó không cần phải gây tranh cãi, nhưng mà đa phần những cái tác phẩm ý niệm bởi vì cái bản chất của nó sẽ gây tranh cãi. Thank you. Hi, the Kossuth chairs. Do you know where they were first shown, and was it part of a group show, and what the reaction was? I tried to Google that, and it only says that they exist at MoMA now, but. Yeah, no, I don't know. Unfortunately, I don't know. I know that was that they had the occasion of the museum that they didn't know where to store, but I don't know, unfortunately. Sorry about that. Câu hỏi của anh thì là cái tác phẩm cái ghế của tác phẩm của Kossuth, cái ghế đó thì hiện thì nó đã được trưng bày trong một cái triển lãm nào đó, phải là triển lãm nhóm hay không, hay là triển lãm của riêng anh, và cái phản hồi từ công chúng với cái tác phẩm đó thì là như thế nào? Thì cô Alessandra thì rất tiếc là không biết những cái thông tin về cái tác phẩm đó, chỉ có biết là khi mà cái bảo tàng nó trưng bày cái tác phẩm của Kossuth thì họ gặp vấn đề trong cái việc mà lưu trữ cái tác phẩm đấy thôi. Còn cô ấy không biết thông tin về những cái việc còn lại, thì hy vọng là Google có thể giúp chúng ta chẳng hạn. Well, thank you so much for this wonderful presentation. Well, I do have a question regarding something you said about the modern and the contemporary. Because right now in Vietnam, there's this, well, I would assume in the world as well, there's this big discussions between naming an artwork modern and naming it contemporary. Glaring example, the Fine Arts Museum of Ho Chi Minh City recently created the sections of modern and contemporary, and there's something that they call the close modern. It's like this hyphen connecting the two, the modern period and the contemporary period. And a lot of the artists and scholars in the country are still fighting over these two periods, these two concepts. So from your experience, just like a touchdown for all the people here, modern is what? And contemporary is what? Just reiterating the point for people. That's. Do you want to translate? Thì cái câu hỏi của mình là về giai đoạn, tại vì trong bối cảnh của Việt Nam cũng như là của thế giới thì có rất nhiều tranh cãi về hai cái cụm từ là hiện đại và đương đại. Vậy thì và đặc biệt là có một cái ví dụ ở trong bảo tàng mỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh thì sử dụng cái cụm từ hiện đại và đương đại đó nó rất là trao đổi với nhau và không hề rõ ràng. Và bây giờ thậm chí là có một cái tòa nhà ở trong bảo tàng mà được gọi là giai đoạn cận hiện đại. Vậy thì không hiểu là hiện đại, cận hiện đại và đương đại nó có những cái khác nhau như nào, nó có khác nhau hay không, hay nó là hai cái hay cận hiện đại là cái móc nối giữa hiện đại và đương đại. Vậy thì mình hỏi ý kiến của cô Alessandra là với tư cách một người mà đã có rất nhiều kinh nghiệm trong cái mảng quản lý nghệ thuật và văn hóa. Vậy thì cô có thể tóm lại một lần nữa cho những cái vị khách ngồi ở đây là
khi mà chúng ta nói về cái hiện đại thì chúng ta nói về cái gì, và chúng ta nói về cái đương đại thì chúng ta nói về cái gì? Một lần nữa thật là rõ ràng cho mọi người. That's a can of worms that we just opened, but I'll try to just be very brief. So there was an art critic in New York called Greenberg. So he was very respected during the time of the modern, let's say 1940s. Let's just put a date. 1940s, 1950s, you had the abstract expressionism. So he put his seal of approved in that kind of work. There was the action paint in Pollock. And he came with a set of rules saying that to be modern, or only artworks that were beautiful and they were just doing what the medium has to do. So a painting was a two-dimensional thing, a sculpture was three-dimensional thing, and few other rules. But basically exclude anything that was being done by Rauschenberg or Duchamp, all that works that we saw as that inspired or influenced the conceptual art movement. They were not part of the modernism. They were not artworks. So, and he was one of the reasons that the conceptualists came together, or of the platform, because they were saying, what the hell, what are we doing here? If we are not doing art of today, we're not doing art of today, what are we doing? Are we not artists? And then all that set of questions that we had about what's art, who defines who is art, who defines who exhibit art came. So Greenberg, there was one point. Thì cái câu hỏi này nó bắt nguồn từ một cái cây viết về nghệ thuật tên là Greenberg ở New York. Thì ông rất là được coi trọng vào khoảng những năm 1940, và ông đã là người đã đưa ra một cái bộ gần như là bộ luật, một cái hướng dẫn để xác định xem một tác phẩm như thế nào thì thuộc về cái giai đoạn hiện đại, cái giai đoạn modern. Thì ông đưa ra rất nhiều những cái ghi chú, rất nhiều những cái điều kiện để một tác phẩm là một tác phẩm hiện đại. Thì thứ nhất, nó có thể là một cái tác phẩm mà chỉ đơn thuần là về thẩm mỹ, chỉ mang tính đẹp mà thôi, hay là một cái tác phẩm mà trong đấy cái phương thức hay là cái chất liệu của nó chỉ phục vụ cho cái loại hình mà nó được sử dụng. Ví dụ như một bức tranh thì sẽ chỉ làm ra một cái hình ảnh 2D và sử dụng màu vẽ chẳng hạn. Và tất nhiên là ở chạm với cái định nghĩa đó của nghệ thuật hiện đại, lúc đó thì được coi là đương đại, thì khiến cho những cái tác phẩm như là của Duchamp hay là của Rauschenberg mà chúng ta có nhìn thấy thì họ bị loại ra khỏi cái mà được coi là nghệ thuật. Và chính Greenberg thì là người đã thúc đẩy cho những cái người nghệ sĩ mà lúc đó đang thực hành những cái nghệ thuật mà tiên phong cho nghệ thuật ý niệm, thì họ tụ hợp lại với nhau và họ đặt câu hỏi là: thế bây giờ chúng ta không phải nghệ sĩ à? Chúng ta không được, tác phẩm của chúng ta không được coi là nghệ thuật của thời bấy giờ, vậy thì chúng ta là cái gì? Nghệ thuật của chúng ta là cái gì? Và họ đã kết hợp lại với nhau và tạo ra cái phong trào tiên phong cho cái nghệ thuật ý niệm và mở đường cho nghệ thuật đương đại trong cái thời điểm bây giờ. So, if you agree with the definition of Greenberg of modernism, so you have to consider that what came after was different, right? And that's when the word postmodernism comes. But that's even a more complicated, because no one agrees if ever was a movement or not. But let's say, if you agree with Greenberg, so when things change, where new mediums came, something different came. But if you disagree with Greenberg and his definition of modernism, so what came was actually a continuation of some practices that were happening during modernism. So if it was the avant-garde, that's what came to be what we call today contemporary art. So it is a very confusing concept. So all depends if we agree what modernism is. So then you can call what came later postmodernism, or if you disagree, if you was a late modernism. So it's just a matter of semantics and a matter of philosophical, yeah. So and just to conclude, a work made today can be
contemporary or can be modern in the sense of the style that they use. So it is confusing when you use a period time or when you use something that you relate to style. Okay, mình sẽ nói lớn một chút tại vì đang mưa. Vậy thì nếu mà chúng ta đồng ý với Greenberg về cái khái niệm của ông ấy về nghệ thuật hiện đại cũng như là cái giai đoạn của nghệ thuật hiện đại, vậy thì chúng ta sẽ nghĩ rằng là ok, là sau nghệ thuật hiện đại thì người ta bắt đầu dùng những cái medium mới, những cái phương thức mới để tạo ra cái gọi là nghệ thuật đương đại. Nhưng mà nếu chúng ta không đồng ý thì cái cách nhìn của chúng ta sẽ là sau nghệ thuật hiện đại, những cái mà xảy ra sau đó thì nó là cái bước tiếp diễn, cái sự phát triển của những cái mà đã phát triển ở trong cái nghệ thuật hiện đại rồi. Và vậy thì để chốt lại một cái thì là những cái thuật ngữ đó, nghệ thuật hiện đại hay là nghệ thuật đương đại, nó đều mang tính rất là tương đối. Không hề có cái gì gọi là một cái giai đoạn chắc chắn cho nghệ thuật hiện đại hay giai đoạn chắc chắn cho nghệ thuật đương đại. Và nếu chúng ta nhìn về lịch sử nghệ thuật theo cái chiều tuyến tính của thời gian như vậy thì nó rất là khó. Nhưng mà bây giờ ở trong cái thời điểm của chúng ta bây giờ thì chúng ta thể quyết định xem là một cái tác phẩm nó là tác phẩm hiện đại hay nó là tác phẩm đương đại tùy theo cái phong cách và cái người nghệ sĩ sử dụng. Thì theo tôi đấy là cái xác định tốt nhất của một cái tác phẩm để coi nó là đương đại hay hiện đại. Tránh sử dụng cái dòng thời gian mà để chúng ta xác định, mà chúng ta nhìn thực sự vào tác phẩm và quyết định cho bản thân mình xem thì là cái phong cách như vậy thì nó là tác phẩm hiện đại hay tác phẩm đương đại. Hello. I want to ask you about what do you think conceptual art in Vietnam right now and the artists who are doing conceptual art in Vietnam. In Vietnam, yes. Câu hỏi của bạn thì là về nghệ thuật ý niệm của Việt Nam và những cái người nghệ sĩ đang thực hành nghệ thuật ý niệm của Việt Nam, thì không biết là ý kiến của cô Alessandra như thế nào? There were some pioneers in Vietnam that have been doing conceptual art for many years. But yeah, I don't think. Can we? Yeah, I don't think we can. Can you hear me? Mọi người có nghe được gì đấy không nhỉ? Sorry. Không nghe được. We can talk if you. So the practices in Vietnam, they were a little bit late, and you have names that were working overseas that came, but what I'll tell you that I don't want to be throwing names here. I just arrived in Vietnam a year ago, so I don't want to be naming names. And the reason that I have not included some of the pioneers of Vietnam is that I don't know which artists are sensitive or not. So if I can leave to that, We can help you. I just use the artists that are here because I know that this exhibition has been authorized, has the license, but I refrain to use other names to not have a problem with the space. So I prefer not name names. I might be stepping to places that I don't know where is. Thì thực ra thì tôi mới đến Việt Nam khoảng một năm về trước, và thực sự là những cái hiểu biết về Việt Nam và cái nghệ thuật ý niệm ở Việt Nam của tôi thì vẫn còn khá là hạn hữu. Đâm ra là tôi biết rằng có rất nhiều những nghệ sĩ tiên phong mà đã thực hiện cái nghệ thuật ý niệm này, cái theo hướng nghệ thuật ý niệm từ rất nhiều năm về trước rồi. Nhưng mà trong cái bài nói chuyện của mình thì tôi không đưa ra tên của họ để tránh những cái vấn đề liên quan đến những cái việc khá là nhạy cảm ở Việt Nam mà tôi chưa có hiểu biết, nên mà tôi sẽ không đề tên ở đây. Nhưng mà hy vọng là Factory và anh Bill có thể nói thêm thông tin về những cái nghệ sĩ đó. Nhưng mà những nghệ sĩ ở trong cái tôi biết đến những nghệ sĩ mà tôi đã nhìn thấy trong khoảng thời gian ở đây, và bao gồm cả những nghệ sĩ đang được triển lãm ở trong Factory nữa. So I would just like to borrow a word that you said earlier when you were talking about, say, the differences of like modernist and contemporary. I think one of the legacies that contemporary practices or modernist practices left behind for us today, artists, curators, scholars alike, to use is this idea of rebellion, resistance,
but also most important of all, this sense of a deconstruction, whether it is a deconstruction or reconstruction of a material, of how we think about art, of how art is displayed, of how the art market system or the art museum system work. Deconstruction becomes a language. Tôi muốn nói thêm một chút về những cái mà cô Alessandra đã nói về cái khác biệt giữa cái cách mà mọi người vẫn hay phân định giữa nghệ thuật hiện đại và nghệ thuật ý niệm. Một cái gọi là legacy là kiểu đón một cái mà chúng tôi được tiếp nhận, một thứ mà chúng tôi được tiếp nhận từ cái cuộc thảo luận về cái sự khác biệt giữa hiện đại và đương đại đó ở trong Việt Nam, thì là cái ý tưởng rằng nghệ thuật nó có hàm chứa bên trong nó một cái sự phản kháng, nó hàm chứa bên trong nó một cái việc để mà giải cấu trúc hay là tái hiện lại những cái cấu trúc của cái hệ thống nghệ thuật, của cái cấu trúc văn hóa, cấu trúc chính trị cũng như là cấu trúc xã hội địa phương của chúng ta ở trong Việt Nam. Vậy thì đó, và qua cái nghệ thuật ý niệm đó thì chúng tôi nghĩ về cái cách mà nghệ thuật được trưng bày, hay là nghệ thuật được tái hiện thực hiện, hay là cái cách mà cái hệ thống nghệ thuật, hệ thống văn hóa đang được hiện hành ở trong Việt Nam bây giờ. And so, for example, in this presentation today, you saw the example of Marcel Duchamp's The Fountain, which was created in 1917. So very, very early on. And you would even call him that this work was made during the modernist time. But because of the fluidity of history, there's only so many versions of histories and not just one. This deconstructiveness was carried on from modernist to contemporary to today. And it is something that the Vietnamese artists have also borrowed and utilized in a lot of their work. Nếu mà chúng ta nhìn cái tác phẩm của Marcel Duchamp thì đó là tác phẩm được làm từ năm 1970. 1917, I'm sorry, 1917. 1917 thì nó thực sự là vẫn ở trong cái giai đoạn mà nghệ thuật hiện đại, và cái mà chúng ta gọi là nghệ thuật hiện đại nó vẫn còn rất là hiện hành. Nhưng mà bởi vì cái tính gọi là cái tính mềm dẻo và cái tính dễ chuyển đổi của lịch sử nghệ thuật, và có rất nhiều những cái phiên bản khác nhau của lịch sử nghệ thuật, thì cái tác phẩm đó nó trở thành một cái tác phẩm tiên phong trong cái phong trào nghệ thuật ý niệm. Và cái việc mà giải cấu trúc, giải những cái hệ thống đó thì nó trở thành một phần của cái nghệ thuật ý niệm. Và cái ý tưởng giải cấu trúc đó thì được những cái người nghệ sĩ Việt Nam tận dụng lại và họ áp dụng vào trong những cái tác phẩm của mình, trong những cái tác phẩm nghệ thuật ý niệm của riêng họ. Thế cho nên là để trả lời câu hỏi của bạn thì đã có rất là nhiều những cái ví dụ trong lịch sử, không chỉ nghệ thuật mà là còn cả lịch sử văn hóa và văn học của Việt Nam nữa, mà cái thái độ em dùng từ gì nhỉ? Giải cấu trúc. Giải cấu trúc, có thể là cấu trúc của văn học, cấu trúc của sức mạnh, cấu trúc của chính trị. Những cái thái độ này nó đã xuất hiện từ rất sớm. Đầu tiên là ở những nhà văn và nhà thơ trong những năm 40. Sau đó trong suốt những năm 50 và 60 thì cũng vẫn là nhà văn, nhà thơ và một vài họa sĩ. Chỉ có sau khi thực sự là thời gian mở cửa, đổi mới, tức là năm 1986. Và sau đó nếu như mình bám theo cái đường đi của lịch sử là năm 1994 khi mà Việt Nam và Mỹ bình thường hóa quan hệ, và năm 95 khi mà Việt Nam tham nhập vào ASEAN ấy, thì tức là có sự trao đổi và cái sự đi lại giữa nghệ sĩ Việt Nam với các nước trong vùng và trên thế giới xảy ra rất là nhiều. Thì tức là họ cũng đã mang những cái thái độ mà có vẻ mang màu sắc của nghệ thuật vị niệm từ bên phương Tây về Việt Nam. Nhưng mà nhắc lại một ý thôi là cái thái độ mà giải thể các cấu trúc ấy, hoặc là thái độ phản kháng thì đã có sẵn ở trong văn hóa Việt Nam từ rất là lâu rồi. So to conclude and to answer your question, there are many examples, not only in the arts but so in literatures, in cultures, in music, in poetry, that this deconstructiveness, this sense of deconstruction has become the foundation, the main pushing force. If you go with the flow of the Vietnamese historical timeline, it starts with the 1940s with the different association, different groups of writers.
And to the 50s and the 60s, where it's writers, poets, artists who are pushing for this deconstructions of the system. And the 1994, when Vietnam and America and the US normalized their diplomatic relationships. And also later on, when Vietnam decided to open up after đổi mới and join ASEAN. That's the point when we start joining the world and other countries in the region. So it would a lot of people would credit this opening as bringing art, bringing the concept of conceptualism or conceptual art into Vietnam. But we need to remember that this idea of resistance, this idea of conceptual art has existed long before all of these historical turbulences, and is that we merely continue and we prolong what has already been done by predecessors. I would just 2 days ago, I read an interview of Marcel Duchamp, and Marcel Duchamp was mentioning that in his interview was in the 94, so basically 80 years after his fountain. And he mentioned that a work of art is not a work of art until it's been seen. And I think it's very interesting when you're talking about resistance. I think because Duchamp is including the fact that the public is part of the art piece. So in that work, resistance, you're including that the public is taking part to that resistance, because seeing the work, the public is also making the art being the piece. And that's where resistance, maybe art has not been always resistance, but through the public it can brings it further. Thì cô có ý tưởng là trong những cái tác phẩm của Duchamp thì thực ra có một cái câu nói của Duchamp là một cái tác phẩm nghệ thuật không trở thành tác phẩm nghệ thuật trước khi mà nó được đến với công chúng. Nếu mà nó chưa được công chúng nhìn thấy và cảm nhận thì nó chưa phải là một tác phẩm nghệ thuật. Đâm ra là ngay trong cái cách hiểu của Duchamp về nghệ thuật, cái cách hiểu mà phải đưa nghệ thuật đến với cộng đồng, đưa nghệ thuật vào trong cái môi trường của công chúng, của diễn giả, thì nó cũng là một cái việc nó gần như là một cái phản kháng đối với những cái cách mà nghệ thuật vẫn được nhìn hay là được hiểu ở trong cái môi trường bảo tàng hay là môi trường gallery. Vậy thì đó cũng là một cách để chúng ta hiểu về nghệ thuật như là một cái sự phản kháng. If there's no other question, thank you so much for joining us tonight. It's raining really hard, so we're here. If you have any more questions, please hang around. And please remember that we have a performance called Between Us on the 30th of November, the 1st of December, and the 2nd of December. And you can get tickets at the Dance Center here in District 2. This exhibition, these two exhibitions that you're in right now, they're both closing on the 26th of this month. And then on the 9th of December, we're opening two shows. A solo show by Tuấn Andrew Nguyen and another solo show by Telam on the second floor. So please come. Thank you. Trời đang là mưa rất to nên là các bạn chắc là dành thời gian một chút ở đây chơi cũng được. Ngày 30 tháng 11, ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 12 chúng tôi sẽ có một vở múa tên là Between Us. Và bạn có thể mua vé ở Dance Center cũng ở quận 2. Hai triển lãm mà các bạn đang coi thì ngày 26 tháng 11 là kết thúc. Ngày mùng 9 tháng 12 chúng tôi sẽ khai mạc hai triển lãm. Ở tầng trệt là triển lãm của Tuấn Andrew Nguyễn và ở trên lầu trên thì sẽ là triển lãm của Lê Thế Lãm. Mời mọi người tới chơi. Cảm ơn.